Chào mừng các bạn quay trở lại kênh First. Mình là Minh. Hôm nay là thứ Bảy, thì sau một tuần giao dịch rất là căng thẳng và mệt mỏi thì không biết kết quả của mọi người là như nào. Và cái kết quả tổng kết tuần vừa rồi mọi người là thắng hay là thua, đúng không ạ? Vâng, của mình thì là thắng, và cũng rất hy vọng là mọi người đều đạt được kết quả như của mình. Tất nhiên là chúng ta có thể có những cái lệnh thua, chứ chúng ta không thể kỳ vọng mà cả một tuần chúng ta vào 100 lệnh thì cả 100 lệnh chúng ta đều thắng được, không ạ? Và chúng ta chấp nhận là cái điều mà chúng ta phải có lệnh thắng lệnh thua, nhưng suy cho cùng cuối cùng cái mục tiêu của chúng ta là gì? Là tổng kết của chúng ta thì vẫn là thắng. Và sau khi toàn bộ cái giai đoạn trading của một tuần thì nhiều khi mình tự đặt ra câu hỏi cho mình là không hiểu mọi người khi bước chân vào thị trường này, mọi người có một cái lăn tăn như của mình khi mà mình mới đầu bước chân vào thị trường này hay không. Đó là gì ạ? Rốt cuộc cái mục tiêu của chúng ta khi chúng ta bước chân vào thị trường này là gì? Là chúng ta kiếm được tiền, hay là chúng ta muốn một cái gì đó nó rõ ràng hơn và một cái gì đó nó dài hạn hơn, tức là kiếm được tiền, hay là chúng ta trở thành một cái trader chân chính và một cái trader thực thụ ở trong cái thị trường này, đúng không ạ? Đấy là câu hỏi mà ngay từ khi mình bước chân vào thị trường này mình luôn có cái trăn trở như thế. Nó luôn một cái cán cân giữa hai cái, một là kiếm được tiền một cách rất là nhanh chóng, hai là trở thành một cái người trader thực thụ để chúng ta có thể kiếm được tiền trong dài hạn đó. Và cuối cùng là mình đã chọn cái gì thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người toàn bộ cái suy nghĩ và cái nhận định của mình như sau. Đó là gì? Là thứ nhất, các bạn phải hiểu là trader hay là các bạn thực hiện các cái giao dịch tài chính, tất cả của nó là gọi là gì? Là một cái hành trình, chứ nó không phải là một cái đích đến. Tức là nó sẽ là một cái hành trình tích lũy trong một cái thời gian nó khá là dài đó. Thì ngay từ khi đầu tiên bạn bước chân vào cái thị trường này, cái suy nghĩ khởi phát đầu tiên trong đầu của các bạn là gì? Là các bạn chỉ luôn muốn là kiếm được thật nhiều tiền như những gì mà các bạn đã làm và đã thành công ở những cái lĩnh vực trước đó. Ví dụ như là bạn là cán bộ ngân hàng, bạn có thể kiếm được rất nhiều tiền ở cái mảng ngân hàng. Bạn là chủ spa, bạn là chủ nhà ăn, chủ nhà hàng, bạn thể kiếm được rất là nhiều tiền ở đó. Và đúng là mình phải thừa nhận là cái sức hấp dẫn của cái trading này, từ cái việc mà chúng ta thể kiếm được rất là nhiều tiền và chúng ta có thể hướng đến cái gì đó như mọi người vẫn hay ca tụng đấy là tự do tài chính, thì nó đã thu hút rất là nhiều cái thành phần trong xã hội tham gia vào thị trường này. Từ những bạn nhân viên văn phòng, rồi đến những bà nội trợ, rồi đến những cái cô chú bác đã nghỉ hưu, tất cả đều đã tham gia với thị trường này đó. Nhưng tất cả chúng ta chỉ đều hướng vào một cái mục đích duy nhất mà mình nghĩ là chắc mình không nói thì mọi người đều biết đấy là mục đích gì. Và chúng ta đã bỏ sót và bỏ qua những cái mục đích đó là mà rất nhiều người trong chúng ta đã bỏ qua. Đó là gì? Là làm thế nào để trở thành một trader thực thụ đó. Thì rất nhiều người bỏ qua cái này mà chúng ta chỉ đi tìm vào cái mục đích khác là chúng ta gia tăng lợi nhuận đó. Thì mình có một câu hỏi như thế này cho các bạn là có bao giờ các bạn cảm thấy tự cáu gắt với bản thân mình và tự tức giận với bản thân mình khi mà cái giao dịch hôm đó nó không đạt như cái mong đợi và nó không đạt như kỳ vọng của mình hay không ạ? Và thậm chí nó không phải là chỉ cáu giận với bản thân mình đâu, mà nó là còn giận cái chém thớt để cáu giận với những cái người khác ở xung quanh mình. Ví dụ như là bạn bè, người thân, bố mẹ, con cái, đúng không ạ? Đã bao giờ bạn như thế chưa? Và những cái điều đó nó càng ngày càng trở nên tệ hại hơn khi mà gì ạ? Khi mà tất cả những cái khoản thua lỗ của bạn nó cứ ngày nó càng đến với bạn nhiều hơn, và cái số dư tài khoản của bạn càng ngày nó càng ít đi, càng ngày nó càng vơi dần đi đó. Thì các bạn đã trải qua cảm giác đó chưa? Và có thể đâu đó trong suốt toàn bộ cái hành trình giao dịch của bạn trong cái thời gian vừa rồi, trong cái tuần vừa rồi hoặc trong cái tháng vừa rồi, nó là gì? Là có những cái thời điểm mà bạn rất là thăng hoa và bạn có thể kiếm được tương đối là nhiều tiền từ những cái ngày mà bạn giao dịch thăng hoa đó. Và cái tâm trạng của bạn rất là phấn khởi và rất là hồ hởi. Tuy nhiên tự chung lại là trong đầu các bạn là có cái gì? Cái cảm giác của trong chúng ta là cái gì? Là những cái đêm dằn vặt vì mất ngủ triền miên, những cái khi mà chúng ta cảm thấy hối hận và tra tấn bản thân, khi mà chúng ta cứ liên tục ngồi hàng giờ trước máy tính để chúng ta nhìn chăm chú vào cái lệnh của chúng ta để xem giá nó chạy lên hay chạy xuống, có đi đúng theo cái dự đoán của chúng ta hay không. Và
thực sự là sẽ có rất nhiều cái giai đoạn mà chúng ta phải trải qua cái gọi là cầu khấn để cho thị trường nó đi đúng với cái suy đoán của chúng ta, đúng không ạ? Đó, rất nhiều lần chúng ta vào lệnh như kiểu tâm linh là kiểu như thế, là vào lệnh xong thì vẫn biết là cái entry đó nó không đẹp, đây là một cái thời điểm không tốt để vào lệnh, chúng ta đang bận thì chúng ta không nên vào lệnh, sắp có một cuộc họp, sắp đi chơi, chúng ta không nên vào lệnh, nhưng chúng ta vẫn cuối cùng chúng ta vẫn vào lệnh. Để rồi làm gì? Để rồi chúng ta lại phải ngồi khấn là cầu mong là cái lệnh này chúng ta chỉ mong chúng ta được hòa thôi, chúng ta thoát được cái lệnh này, chứ chúng ta không cần một cái lời lãi to gì cái lệnh này nữa, mà cái thời điểm đấy là chúng ta chỉ muốn là chỉ mong sao cái lệnh này được hòa và chúng ta cắt được để chúng ta đi ngủ. Đó, tiệu chung lại đó là những cái gì? Có phải là những cái giao dịch với những cái cảm xúc mà các bạn đã trải qua trong thời gian vừa qua hay không? Đó, đúng không ạ? Thì tất cả những cái điều này xảy ra bởi vì sao? Là bởi vì các bạn đang đến với trading chỉ với một cái mục tiêu duy nhất, đó là vì tiền. Đó, chỉ là vì tiền thôi, đúng không ạ? Cái thứ hai mà mình muốn nói đến là gì? Đó là cái tư duy của các bạn, cái tư duy trading của các bạn nó cần phải thay đổi, là nó không thể nó đi theo một cái lối mòn cũ như trước được nữa, và nó thực sự nó phải một sự thay đổi trong cái nhận thức và trong cái suy nghĩ của các bạn. Đó, thực sự là mình rất mong có một cái sự thay đổi trong cái suy nghĩ các bạn như thế. Đó là sao? Là hãy loại bỏ ngay trong đầu các bạn cái tư tưởng là loại bỏ ngay những cái con số, những cái số tiền khổng lồ mà mình luôn kỳ vọng mình có thể kiếm được ở trong cái thị trường này. Và cái việc chúng ta cần làm là gì? Chúng ta cần phải tập trung chúng ta phát triển bản thân, nâng cao kiến thức và xây dựng một cái hệ thống giao dịch nó hoàn hảo và một hệ thống giao dịch nó hoàn chỉnh. Và cùng với đấy là gì? Nó là cái sự rèn luyện của sự kỷ luật, một sự rèn luyện kỷ luật. Hôm qua mình có đọc được một câu rất là hay, đó là đại ý của nó là bạn có hai cái sự đau thương bạn phải chịu đựng. Đó là gì? Là cái sự đau thương khi mà các bạn rèn luyện kỷ luật, hay là cái sự đau thương khi mà các bạn gặp những cái mất mát. Đó, đừng bị cuốn vào những cái con số lợi nhuận và những cái con số giao dịch, kể cả trong bất cứ cái trường hợp nào là các bạn đang bị thiếu thốn về tài chính. Đừng để bị những cái giấc mơ đó nó cuốn bạn vào, mà bạn quên mất đi là cái việc chúng ta cần làm là gì. Thì thay vì các bạn nghĩ là làm sao để kiếm được thật nhiều tiền với cái mảng Forex hoặc là với mảng coin hoặc bất cứ một cái mảng đầu tư tài chính nào, thay đổi cái suy nghĩ các bạn đi, là đừng suy nghĩ là tôi muốn kiếm thật nhiều tiền với cái mảng này, với cái ngành này, mà cái suy nghĩ đúng của các bạn nên là gì? Nên là làm thế nào để tôi có thể kiếm được tiền trong cái thị trường này đã. Và sau khi bạn thay đổi được cái tư duy và được cái suy nghĩ đó, và cùng với cái sự rèn luyện của các bạn hàng ngày, hàng giờ, thì về sau cái việc mà tiền bạc nó đến với bạn ấy thì nó chỉ là một cái điều nó rất là đơn giản thôi. Và lúc đó nó sẽ chuyển sang của bạn, nó là một cái hành vi khác, một cái hành động khác mà bạn có biết là gì không ạ? Đó không phải là kiếm tiền nữa, mà nó là hái ra tiền. Mình hay đùa mọi người như thế, là hái ra tiền. Bởi vì ở cái thời điểm đó thì bạn đã biết là khi mà thị trường nó chạy như thế này thì chúng ta phải làm thế nào, khi mà thị trường chạy như thế kia thì chúng ta sẽ phải làm gì. Đó, đúng không? Chứ chúng ta không còn phải có bất cứ một hành động gì chúng ta lúng túng nữa. Và lúc ấy tiền nó sẽ tự chảy vào túi của bạn thôi. Tiền nó sẽ tự chảy vào túi của bạn thôi. Đó, đúng không ạ? Và cái thứ ba mà mình muốn nói đó là gì? Thực sự các bạn phải đầu tư ít nhất là thời gian, tiền bạc và công sức với thị trường này, và ít nhiều bạn phải có những cái đam mê và những cái trăn trở với nó. Nếu mà các bạn nghĩ một cái sự việc nó rất đơn giản, là nếu mà chúng ta chỉ vào lệnh theo signal, theo tín hiệu và không quan tâm gì đến biểu đồ, tức là chúng ta không thèm biết giá này nó đi như thế nào rồi biểu đồ nó chạy như thế nào cả, thì tại sao vẫn có 90% những cái trader trên thị trường này nó trở nên thua lỗ, đúng không? Bởi vì chúng ta nghĩ quá là đơn giản. Chúng ta nghĩ là mình cần vào lệnh ở điểm A, điểm B, điểm C theo như người ta báo như thế này, và mình sẽ chốt lời điểm E, điểm F, điểm G như người ta báo như thế kia, là tự nhiên mình có lời rồi, đúng không ạ? Nhưng các bạn cứ thử xem lại xem là bao nhiêu phần trăm trong chúng ta theo những cái signal đó, theo những cái tín hiệu đó, và chúng ta có thực sự chúng ta có lãi. Mình nói là thực sự có lãi nhé, chứ không phải là chúng ta có một hai lệnh và chúng ta thua 5-7 lệnh. Đó, đúng không ạ? Thì những cái người mà người ta bỏ công sức, bỏ tiền bạc và bỏ thời gian vào đây, mình tạm gọi là những cái người ta có ý tưởng, người ta muốn thực thụ và muốn chân chính đi theo cái ngành này, thì người ta rất là trăn trở, người ta nhìn cái chart đó liên tục cả ngày.
thực ra cũng không đến cái mức mà liên tục là cứ mỗi lúc nào bạn rảnh là bạn phải mở ra cái chart này cả ngày đâu, mà bạn có thể là mỗi ngày bạn bỏ ra khoảng một vài tiếng để bạn theo dõi cái chart này một khung giờ cố định chẳng hạn, ví dụ như vậy. Thì bạn sẽ có trong đầu một cái tư duy cho mình là nếu mà mình sẽ liên tục mình giao dịch ở trong cái khung giờ đó thôi. Ví dụ các bạn đi làm bạn giao dịch từ 9 giờ đến 11 giờ đêm thôi chẳng hạn, thì ngày nào bạn bỏ thời gian là bạn quan sát khung giờ đó thì bạn sẽ nắm được là trong cái khung giờ đó giá nó sẽ dao động trong khoảng bao nhiêu pip đối với cặp tiền này, giá nó chạy bao nhiêu pip đối với cặp tiền kia, và vùng hỗ trợ kháng cự của nó là ở đâu. Và tất cả những cái gì nó hiện ở trên chart nó đều là một cái bài toán để cho chúng ta giải. Nếu mà chúng ta đã quen thuộc với những cái bài toán đó rồi thì cái việc mà chúng ta giải toán nó quá là đơn giản, nó không còn gì nó là phức tạp nữa cả. Đó, thì đấy là cái thay đổi trong cái tư duy và cái nhận thức của các bạn mà các bạn cần phải, mình nghĩ là nên phải thực hiện dần từ bây giờ. Đó. Cái cuối cùng để kết luận lại cho tất cả những cái việc trên mình muốn nói cho mọi người và muốn nhắc nhở mọi người đó là gì? Là chúng ta phải trả lời cho câu hỏi là chúng ta muốn kiếm được nhiều tiền hay trở thành một trader giỏi. Chúng ta muốn kiếm một nhiều tiền hay trở thành trader giỏi. Đó. Thoạt nghe thì hai cái câu này nó sẽ gần như nhau, bởi vì rõ ràng là chúng ta đều mục đích là chúng ta kiếm được tiền các bạn. Nhưng nếu các bạn nghĩ sâu hơn thì các bạn có thể thấy hai cái vấn đề nó khác hẳn nhau về cái cốt lõi. Đó. Thì không chắc chắn là những người kiếm được tiền giỏi là người ta có kiến thức và người ta là trader giỏi, và không chắc chắn là những người đó người ta để kiếm được tiền lâu bền. Đúng không ạ? Nhưng chắc chắn với bạn, mình chắc chắn 100% với bạn là những cái trader giỏi và họ có kiến thức, và thứ hai là họ có ý thức, thì họ sẽ kiếm được tiền trong một cái khoảng thời gian rất là dài, và nó một sự kiếm được tiền nó rất là bền vững, nó rất là ổn định, chứ nó không phải là nay ăn mai nghỉ, nay ăn mai cháy. Đó, đúng không ạ? Thì đấy là cái sự khác biệt lớn nhất khi mà các bạn tham gia vào thị trường này, và khi mà các bạn muốn là kiếm được tiền từ thị trường này. Đó. Khi mà các bạn có đầy đủ những yếu tố đó, các bạn có kiến thức, các bạn có kinh nghiệm, các bạn có tâm lý, các bạn có chiến thuật đầy đủ, thì sao? Cái lợi nhuận của các bạn kiếm được nó sẽ rất là dễ dàng. Và nên nhớ là lợi nhuận của các bạn nó kiếm được từ những cái kinh nghiệm và những cái bài học xương máu, từ những hàng trăm cái giao dịch, hàng nghìn cái giao dịch các bạn xảy ra hàng ngày, chứ nó không phải là kiếm được giao dịch từ một hai cái lệnh mà các bạn nghe theo signal và các bạn không có quan điểm riêng của mình. Đó, đúng không ạ? Thì rất hy vọng là trong những cái video tâm sự của mình, không phải chỉ video này mà ở trong cả những cái video trước, là mình hy vọng là có thể giúp cho bạn thay đổi được quan điểm và giúp các bạn tiếp cận cái thị trường này một cách nó đúng đắn hơn, và giúp các bạn kiếm được lợi nhuận một cách nó lâu dài hơn và ổn định hơn. Và lại một lần nữa, ý tưởng mình được nhắc đi nhắc lại xuyên suốt trong những cái video đó là mình cũng là người bình thường như các bạn, và mình làm được thì mình nghĩ các bạn cũng làm được thôi. Và cái chính chúng ta cần ở đây là gì? Chúng ta cần thời gian, chúng ta cần kinh nghiệm, và chúng ta cần những cái trải nghiệm. Đừng hối thúc bất cứ một cái việc gì cả. Chỉ cần các bạn tâm huyết và các bạn chịu đầu tư thời gian và kiến thức vào cái mảng này thôi, thì sẽ có đến lúc thị trường sẽ đáp trả lại cho bạn. Không phải là nhiều tiền, mà nó là rất nhiều tiền. Đó, mình nghĩ là như vậy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ngày hôm nay, và chúc chúng ta luôn có một cái tuần giao dịch thắng lợi. Cảm ơn các bạn.